Lục Tiểu Vũ, hôm nay nếu con còn dám chạy lung tung thì xem ta xử lý con thế nào. Lát nữa nhớ nói với ba con là do con nhớ ba mới đưa con đến công ty tìm ba. Con nghe thấy chưa? Chị xinh đẹp. Lục Tiểu Vũ. Ôn Cẩn, sao cô ta lại ở đây? Còn thân thiết với đứa con hoang này như vậy? Không được, ta tuyệt đối không thể để cô ta gặp Đình Khiếu. Lỡ như để Đình Khiếu biết được cô ta mới là mẹ ruột của Tiểu Vũ thì 5 năm khổ tâm của ta coi như đổ sông đổ bể. Tiểu Vũ đã lâu lắm rồi không vui vẻ như vậy. Cũng rất lâu rồi không buông bỏ sự cảnh giác. Cậu chủ nhỏ này hình như rất thích cô Ôn này. Người có phát hiện ra cô Ôn này đường nét khuôn mặt, nhất là khi cười lên, rất giống Tiểu Vũ không? Tiểu Vũ, con chạy lung tung khắp nơi như vậy, ba con sẽ lo lắng đấy, con có biết không? Ngoan, chị gái lát nữa còn có việc. Con đi tìm ba trước được không? Đi đi. Ngô tiểu thư, đúng là khách quý. Lục tổng vừa rồi có chút việc đột xuất, ta đã đoán được cô nhất định sẽ đích thân đến quan sát. Thật là song hỷ lâm môn. Hôm nay ta đến để đưa Tiểu Vũ tìm Đình Khiếu, tiện thể xem qua tình hình công ty. Đúng rồi, hôm nay có phải có người tên Ôn Cẩn đến phỏng vấn không? Vâng Ngô tiểu thư, nhưng chúng tôi vẫn chưa phỏng vấn cô ấy. Ta vừa rồi thấy cô ta đặc biệt thân thiết với Tiểu Vũ. Ngươi cũng biết, tâm hồn của đứa trẻ này rất thuần khiết, rất dễ bị ảnh hưởng. Nếu sau lưng có ý đồ gì khác thì không hay. Ngô tiểu thư, xin cô yên tâm. Lục thị tập đoàn chúng tôi rất coi trọng đức hạnh và năng lực của nhân viên. Đối với những nhân viên muốn dùng thủ đoạn bất chính để thăng tiến, chúng tôi tuyệt đối không dung thứ. Loại người như ngươi, trên sơ yếu lý lịch thì viết hoa mỹ, vừa mở miệng là lộ tẩy. Lục thị chúng tôi sao có thể có kẻ nửa vời như ngươi? Tôi thực sự rất cần công việc này, tôi sẽ cố gắng. Ngươi ngay cả điều cơ bản nhất là kế hoạch dự án cũng không nói rõ được. Ngươi đến đây để làm trò cười sao? Tôi chỉ hơi căng thẳng thôi. Thật ra ở công ty trước. Thôi đi, đừng tìm cớ nữa. Với trình độ này của ngươi, Lục thị chúng tôi không nuôi kẻ ăn không ngồi rồi. Vẫn nên về nhà luyện tập thêm đi. Tôi thừa nhận phương án của tôi có vấn đề, nhưng tôi cũng đang cố gắng. Cô không thể chỉ vì một lần phỏng vấn mà phủ nhận hoàn toàn tôi cố gắng. Ta thấy ngươi không có năng lực đó. Loại người như ngươi có cố gắng thế nào cũng vô dụng. Bảo vệ, tống cổ kẻ gây rối này ra ngoài cho ta. Tôi không gây rối, tôi chỉ đang đấu tranh cho quyền lợi của mình. Khoan đã. Vị tiểu thư phỏng vấn này, với tư cách là một người cũng đang chờ đợi bên ngoài, tôi cho rằng hành vi của cô rất không đúng. Cô là ai? Dám quản chuyện của ta? Tôi tên là Ôn Cẩn, cũng là người đến phỏng vấn hôm nay. Chỉ là tôi cho rằng dù địa vị công việc cao hay thấp, mỗi người đều phải được tôn trọng bình đẳng, nhất là những người đang nỗ lực vì ước mơ. Mặc dù vị Vương tiên sinh vừa rồi biểu hiện của hắn có lẽ không mạnh lắm, có lẽ không xuất sắc lắm, nhưng tôi nghĩ hắn tuyệt đối có quyền tự bào chữa cho mình, chứ không phải chịu sự khiển trách và đuổi đi vô cớ của cô. Cô dám nói chuyện với tôi như vậy sao? Cô tưởng cô là ai? Tôi không là ai cả. Tôi chỉ là một người tìm việc làm bình thường, theo đuổi sự công bằng và công chính.
Nếu đây chính là thái độ của Lục thị tập đoàn các người đối với người tìm việc, thì tôi nghĩ tôi có thể về suy nghĩ lại, xem có muốn gia nhập môi trường làm việc như vậy hay không. Đồ lắm chuyện. Cô biết tôi là ai không? Tôi là biểu muội của Trần tổng giám. Chuyện của công ty này tôi nói là được. Tôi không quan tâm cô là ai. Đây không phải là lý do để cô sỉ nhục người khác. Nơi làm việc phải là một môi trường công bằng và công chính, không phải là nơi để cô tùy ý trút giận. Mỹ Mỹ, chuyện gì vậy? Biểu ca, sao lại gây ra náo động lớn vậy? Tôi chỉ đang tiến hành phỏng vấn theo quy trình bình thường thôi. Đều là do người này ngắt lời tôi. Trần tổng giám phải không? Vừa rồi không phải tôi cố ý ngắt lời, chỉ là vị Trần tiểu thư này vừa rồi đã mắng nhiếc Vương tiên sinh. Cô là ai? Tôi là ai sao? Tôi tên là Ôn Cẩn. Hôm nay tôi cũng đến phỏng vấn. Xin lỗi, Ôn tiểu thư, cô không đậu phỏng vấn. Mời cô rời khỏi. Lý do tôi không đậu là gì? Lý do? Tôi thấy nhân phẩm của Ôn tiểu thư có vấn đề. Lý do này đủ chưa? Bản thiết kế này của cô hoàn toàn là bắt chước tác phẩm vụng về của Mặc Vũ đại sư, nhà thiết kế trang sức nổi tiếng thế giới. Nói cô đạo nhái cũng không ngoa phải không? Trần tổng giám, anh có xem kỹ sơ yếu lý lịch của tôi không? Biểu ca tôi có xem sơ yếu lý lịch hay không thì liên quan gì đến cô? Chẳng lẽ cô là Mặc Vũ đại sư sao? Đúng vậy, tôi chính là Mặc Vũ. Cái gì? Cái gì? Thần tượng của tôi, Mặc Vũ đại sư. Mọi người đừng nghe cô ta nói bậy. Cô ta chắc chắn muốn nhân cơ hội này trà trộn vào Lục thị. Mọi người đừng để cô ta lừa. Loại người như cô tôi gặp nhiều rồi. Trẻ tuổi không lo học hành đàng hoàng, chỉ nghĩ đến việc đi đường tắt, còn mạo danh đại sư nổi tiếng thế giới để câu kéo sự chú ý. Tôi Ôn Cẩn chưa bao giờ cần dùng thủ đoạn như vậy để có được bất kỳ cơ hội nào. Thật nực cười. Ai mà không biết Mặc Vũ đại sư là nhà thiết kế trang sức nổi tiếng quốc tế. Tác phẩm của cô ấy mỗi món đều vô giá, đạt vô số giải thưởng. Sao có thể đến đây phỏng vấn? Tôi có chí hướng riêng của mình, không phải ai cũng ham lợi như vậy. Được rồi, tôi không quan tâm cô có chí hướng gì. Cô không đậu phỏng vấn, mời cô rời khỏi ngay lập tức. Đừng ảnh hưởng đến người khác phỏng vấn được không? Nếu đây là thái độ của Lục thị các người, vậy ta nghĩ công ty như vậy không cần thiết phải ở lại. Sao ta lại không biết Lục thị của ta lại có thể tùy tiện phỉ báng người phỏng vấn như vậy? Là hắn. Tổng tài, ngài sao lại tự mình đến đây? Lục thị của ta phỏng vấn, ta không thể đến sao? Nếu ta không nhìn lầm, cái này là tác phẩm của đại sư Mặc Vũ. Tổng tài, cái đó là hàng nhái. Nữ nhân này, cô ta không chỉ sao chép tác phẩm của đại sư Mặc Vũ, cô ta còn mạo danh thân phận đại sư Mặc Vũ. Đúng vậy, tôi có thể chứng minh. Loại người này tuyệt đối không thể tuyển vào Lục thị. Tổng tài, đúng vậy, được. Chuyện này ta thấy ngươi căn bản là chưa xem kỹ lý lịch của cô ta. Giải nhất thiết kế trang sức thế giới. Mặc Vũ, cô là đại sư Mặc Vũ. Hai người các ngươi bị sa thải. Không, đừng mà. Tổng tài cho chúng tôi một cơ hội nữa. Cho thêm một cơ hội nữa đi tổng tài. Người đâu? Lôi hai người bọn họ ra ngoài. Tổng tài đi thôi. Cho thêm một cơ hội nữa đi. Tổng tài. Ôn tiểu thư, tôi đại diện Lục thị xin lỗi cô. Kết quả xử lý như vậy, cô có hài lòng không? Tôi muốn bất quá chỉ là sự công bằng mà thôi.
Lục tổng sáng suốt, không hổ là tổng tài Lục thị tập đoàn. Tiểu Vũ, sao vậy? Có phải không tìm thấy ba rồi không? Ba con vừa nãy còn ở đây mà. Chị xinh đẹp, mau giúp tôi với. Có chuyện lớn rồi. Đừng vội Tiểu Vũ, từ từ nói xem sao. Tiểu Vũ, bên trong rốt cuộc xảy ra chuyện gì vậy? Chị mau vào xem thử. Ba gặp nguy hiểm rồi. Dù sao hắn cũng từng giúp ta. Vào xem tình hình thế nào. Chắc không sao đâu. Lục tổng, tôi là do Tiểu Vũ tìm đến. Anh sao vậy? Lục tổng. Lục tổng, anh sao vậy? Mùi hương trên người cô thật quen thuộc. The film was translated and narrated by M Media. Mùi hương trên người cô thật quen thuộc. Lục tổng. Lục tổng, anh nhận nhầm người rồi, tôi không phải. Có người đến rồi. Tiêu rồi. Lát nữa có người vào. Ta phải giải thích chuyện này thế nào đây? Lục Đình Khiếu, ngươi đang làm gì vậy? Giọng nói này sao nghe quen tai thế? Ngô Tú Nhã, cút khỏi văn phòng của ta. Cô ta rốt cuộc là ai? Ngươi phải nói rõ cho ta. Đây là chuyện riêng của ta, không liên quan đến ngươi. Nếu ngươi còn không đi, ngươi biết thủ đoạn của ta. Nếu hôm nay anh không nói rõ ràng với tôi thì tôi sẽ không đi. Trương trợ lý, tôi trả lương cho anh là để anh xem kịch sao? Ngô tiểu thư, đi lối này, đừng làm khó tôi. Đúng rồi tổng tài. Tôi không thấy gì cả. Cút. Vâng. Sao còn chưa buông ra? Xin lỗi. Đây là 5 năm trước, tôi đã bị hãm hại một lần, nên luôn mang theo thuốc giải. Ôn tiểu thư, tôi cảm thấy chúng ta hình như đã gặp nhau trước đây. Ôn tiểu thư, chúng ta trước đây có phải đã quen biết nhau không? Chưa từng gặp. Nếu tôi và anh đã từng gặp nhau, tôi nhất định sẽ có ấn tượng sâu sắc với anh. Anh đẹp trai như vậy, nếu đã gặp chắc chắn sẽ không quên được. Tôi luôn cảm thấy giữa chúng ta có một mối liên hệ khó hiểu. Anh nói gì? Không có. Ý tôi là Tiểu Vũ hình như rất thích cô. Có lẽ là bình thường anh dành ít thời gian cho Tiểu Vũ. Tôi thấy Tiểu Vũ bình thường không hay cười. Tôi biết anh bận rộn công việc, nhưng sự trưởng thành của con trẻ vẫn không thể xem nhẹ được. Được. Sau này tôi nhất định sẽ dành nhiều thời gian hơn cho Tiểu Vũ. Cảm ơn cô. Không có chi. Ôn Cẩn, cô lo chuyện người khác dạy con thế nào? Alo. Gửi một bộ đồ nữ đến văn phòng của tôi.
film was translated and narrated by M. Có phải Media. tôi mặc bộ đồ này không được vừa vặn lắm? Không đâu, rất đẹp, rất hợp với cô. Cô sắp đi làm rồi, bị người ta nhìn thấy không hay. Trương trợ lý, đưa ôn tiểu thư về nhà. Tôi không muốn xảy ra bất kỳ sơ suất nào. Vâng, thưa tổng tài. Nếu cô ta thực sự có ý đồ, tại sao lại từ chối tôi? Chẳng lẽ là tôi nghĩ nhiều quá rồi? Ba cười trông như kẻ si tình vậy. Tiểu Vũ, dám nói chuyện với ba như vậy sao? Nói chuyện với ba như thế hả? Tiểu Vũ, con thật sự thích chị Ôn Cẩn sao? Vâng, chị ấy có mùi hương của mẹ. Ba, con có thể đổi mẹ khác được không? Con thật sự rất muốn, rất muốn chị xinh đẹp làm mẹ của con. Xem ra tôi thật sự đã bỏ bê Tiểu Vũ quá nhiều. Có một mụ đàn bà xấu xa, mụ ta bắt nạt con, không cho con ăn cơm. Chẳng lẽ lần trước ta hiểu lầm rồi sao? Cái gọi là mụ đàn bà xấu xa kia không phải là kẻ buôn người, mà thật ra là bảo mẫu nhà họ Lục. Tiểu Vũ, chuyện mụ gì ghẻ kia không cho con ăn cơm ấy, ba và mẹ của con có biết không? Cô ta không phải mẹ của con không có mẹ. Thì ra Tiểu Vũ sống trong một gia đình đơn thân. Yên tâm đi Tiểu Vũ, sau này nếu gì ghẻ đó còn dám bắt nạt con, cứ nói với chị, ta sẽ bảo vệ con. Ăn đi. Người đâu? Cửa hôm nay vẫn chưa mở. Còn ngẩn ra đó làm gì? Mau đi tìm người. Dạ. Chị xinh đẹp, chị có thể làm mẹ của con được không? Tiểu Vũ, tuy chị rất thích con, nhưng chữ mẹ rất thiêng liêng, là vợ của ba con. Tuy hiện tại con không có mẹ, nhưng mẹ nhất định đang ở một góc nào đó trên trời dõi theo và bảo vệ con. Nếu con tùy tiện gọi người khác là mẹ, mẹ của con biết được sẽ rất đau lòng. Cô ta không đau lòng. Con biết ngay là mọi người đều không thích con mà. Tiểu Vũ. Tiểu Vũ sao vậy? Không sao đâu, để nó ở một mình một lát. Đúng rồi, hôm nay cảm ơn cô đã chăm sóc Tiểu Vũ. Không có gì, chỉ là việc nhỏ thôi. Mà Tiểu Vũ vừa nói bảo mẫu không cho nó ăn cơm. Xin lỗi, tôi nói thẳng, nó chỉ là một đứa trẻ, bị bắt nạt cũng không dám nói. Nhưng anh là ba của nó, thật sự có chút không xứng đáng. Bảo mẫu, hôm nay không phải Tú Nhã chăm sóc Tiểu Vũ sao? Cảm ơn cô đã nhắc nhở. Tôi sẽ điều tra rõ sự việc. Tiểu Vũ.
Lục Tiểu Vũ. Đồ xấu xa. Các người đều là đồ xấu xa. Ghét các người. Lục Tiểu Vũ, mở cửa. Bảo mẫu, lấy chìa khóa dự phòng lại đây. Lục tiên sinh, chìa khóa của ngài đây. Sao vậy? Ở chỗ chị xinh đẹp, chơi không vui sao? Xem ra là thật sự không vui rồi. Hay là thế này, ta mua căn biệt thự bên cạnh, đuổi cô ta đi. Như vậy The film was cô ta sẽ không làm con buồn nữa. translated and narrated by M Media. Không được, ba không được phép bắt nạt chị ấy. Vậy con nói cho ba biết, hôm nay tại sao con không vui? Chị ấy không muốn làm mẹ của con. Tiểu Vũ, con đã có mẹ rồi. Mụ đàn bà xấu xa đó không phải mẹ của con. Chị xinh đẹp nói, mẹ của con phải là vợ của ba. Nhưng mụ đàn bà xấu xa đó căn bản không thích con, chỉ muốn làm vợ của ba thôi. Con thật sự thích chị xinh đẹp đến vậy sao? Xin lỗi, tôi nói thẳng, nó chỉ là một đứa trẻ, bị người ta ức hiếp cũng không dám nói. Nhưng thân làm ba, thật có chút không xứng đáng. Cô ấy quả thật có thể là một người mẹ tốt. Như vậy đi, ba ngày mai sẽ cầu hôn chị xinh đẹp, được không? Thật sao? Thật. Vậy bây giờ con ngoan ngoãn, ngủ ngon nhé, được không? Bảo bối nhỏ. Hạo phó tổng, xin ngài đừng như vậy. Đây là ở công ty. Nếu bị tổng giám đốc nhìn thấy, cả hai chúng ta đều tiêu đời. Sợ gì chứ? Tôi đã gọi cô đến đây, tức là tổng giám đốc đang bận. Sẽ không có chuyện gì đâu. Triệu Tiểu Hoan, cô vào công ty mấy năm rồi? Có muốn thăng tiến nữa không? Cảm ơn Hạo phó tổng quan tâm. Tôi thấy bây giờ tôi làm cũng khá tốt rồi, không muốn thăng tiến. Cô có một người mẹ đang bệnh phải không? Vâng. Nếu 100 vạn không đủ thì cô cứ nói, tôi đều có thể đáp ứng cô. Không phải chuyện tiền bạc, tôi đồng ý. Mẹ, giờ chị đã là vợ của ba rồi. Sau này con có thể gọi chị là mẹ được không? Vợ. Trong hợp đồng không có điều khoản này. Chuyện này sau này sẽ nói với cô. Tiểu Vũ, từ nay về sau ta chính là mẹ của con. Sau này mình cũng là đứa trẻ có mẹ rồi. Tiểu Vũ, hôm nay mẹ phải đi làm, con nhất định phải nghe lời ba, biết chưa? Con biết rồi. Cô ghi lại số điện thoại của tôi để tiện liên lạc sau này. Đúng rồi. Sau khi tan làm, đợi tôi một chút, chúng ta cùng nhau về nhà. Ôn Cẩn ơi Ôn Cẩn, cô đây có tính là bán mình đi không? Tiểu Vũ, từ hôm nay chị Ôn Cẩn chính là mẹ của con rồi, có vui không? Vui lắm. Ôn Cẩn,
Chính là người mới vào Lục thị đó. Đúng vậy, chính là cô ta. Tôi muốn cô ta rời khỏi Lục thị, càng nhanh càng tốt. Nghe có vẻ là một nhiệm vụ thú vị đấy. Nhưng mà Ngô đại tiểu thư, Hạo kiếm tôi làm việc luôn có quy tắc của tôi. Tôi phải có lý do. Chẳng phải sao? Để đổi lại, tôi có thể cho Ngô thị xí nghiệp một cơ hội hợp tác dự án quan trọng. Còn nữa, Ôn Cẩn đó, anh không phải thích sắc đẹp sao? Chỉ cần cô ta rời khỏi Lục thị, tùy ý anh xử trí. Ngô đại tiểu thư làm việc thật sảng khoái. Chuyện nhỏ này cứ giao cho tôi. Tôi sẽ sắp xếp người của Ngô thị liên hệ với anh, đảm bảo mọi việc diễn ra suôn sẻ. Ôn Cẩn ơi Ôn Cẩn, cô sẽ nhanh chóng trở thành món đồ chơi của tôi thôi. Ôn tổng giám, tôi vừa thấy Lục tổng mở cửa rồi. Tôi có phải đã liên lụy đến cô không? Đừng lo, vừa rồi Lục tổng gọi tôi chỉ là chuyện công việc thôi. Vậy thì tốt. Đúng rồi, Hạ phó tổng đối xử với các cô như vậy, tại sao các cô không tố cáo hắn ta? Chị Cẩu nói, Hạ phó tổng là công thần của công ty, hàng năm đều mang lại cho công ty kéo về được khối hợp đồng lớn. Nếu chuyện này của chúng tôi bị làm lớn chuyện, công ty vì lợi ích chung nhất định sẽ hy sinh mấy nhân viên nhỏ nho như chúng tôi. Mẹ tôi còn đang bệnh nặng, tôi thật sự không thể mất công việc này. Tối nay có một hợp đồng quan trọng, tan làm cô phải đi tiếp khách với tôi. Nhưng mà Hạo tổng, sau khi tan làm tôi đã có lịch hẹn rồi, có việc gì cũng gác lại hết. Hôm nay nếu hợp đồng này bị hủy thì cô cút xéo cho tôi. Xin lỗi Ôn tổng giám, tôi lại làm liên lụy đến cô rồi. Không sao đâu, tôi vừa xem qua tài liệu rồi, quả thực là một hợp đồng rất quan trọng. Tôi nghĩ Hạo phó tổng đó dù sao thì cũng không thể trước mặt nhiều khách hàng như vậy làm gì tôi đâu. Tuy nói vậy, nhưng Cẩn tắc vô áy náy. Cô đưa tôi địa chỉ nhà hàng đi, tôi sẽ canh ở dưới lầu. Như vậy, lỡ có chuyện gì nguy hiểm, tôi có thể báo cảnh sát ngay lập tức. Tôi sẽ không để cô đơn thương độc mã đâu. Được. Xin lỗi mọi người, đường hơi kẹt xe, để mọi người đợi lâu rồi. Chúng tôi tự phạt 3 ly. Ôn tiểu thư, quả là tiểu lượng tốt. Nhưng cô chỉ uống 3 ly thì không được đâu. Tại sao? Lãnh đạo của các cô đã tự phạt 3 ly rồi. Cô không phải phạt 6 ly à? Hạo tổng anh nói xem. Tôi uống thay cô ấy. Ai thèm uống với anh chứ? Chúng tôi muốn uống với đại mỹ nữ cơ. Như vậy đi, Ôn tiểu thư, hôm nay cô chỉ cần uống thêm 3 ly nữa, tôi lập tức sẽ ký hợp đồng này ngay. Sao nào Ôn tiểu thư? Còn do dự gì nữa? Vì hợp đồng của công ty phải uống. Được, tôi kính mọi người 3 ly. Ôn tiểu thư quả là người hào sảng. Vậy chúng tôi sẽ không làm khó cô nữa. Phục vụ. Cho Ôn tiểu thư 1 ly nước ép. Sao giờ này lại không bắt được xe nhỉ?
Kia là xe của Lục tổng. Làm gì vậy? Cô điên rồi hả? Trương trợ lý, chị Un cần bị Hạo phó tổng đưa đi rồi. Anh có thể đi cứu chị ấy không? Cô đừng vội. Tôi sẽ đi đón Lục tổng ngay. Tôi sẽ nói với Lục tổng. Đi. Lần này Lục thị có thể hợp tác với Ngô thị là nhờ có các vị ở đây. Ôn Cẩn, mau đứng dậy, cảm ơn các vị lãnh đạo đi. Nhanh lên, lại đây. Từ từ thôi. Sao vậy? Kỳ lạ thật. Sao lại thấy nóng thế nhỉ? Chẳng lẽ là... Tôi thấy Ôn tiểu thư say lắm rồi. Hợp đồng đã ký xong rồi. Vậy, anh đưa Ôn tiểu thư về nghỉ ngơi trước đi. Được, vậy chúng tôi xin phép đi trước. Vậy tôi không tiễn mọi người nữa. Ôn tiểu thư say rồi. Có cần tôi đặt phòng giúp cô không? Không cần đâu Hạo tổng. Tôi muốn gọi điện thoại. Gọi cho ai vậy? Sao? Sợ tôi ăn thịt cô hả? Sao có thể chứ, Hạo tổng. Tôi chỉ muốn gọi cho chồng tôi thôi, để anh ấy đến đón tôi. Chồng? Lừa ai vậy? Trong hồ sơ xin việc của cô không phải ghi là độc thân sao? Nhưng mà nếu cô muốn có chồng, tôi có thể mà giúp cô giải khuây nỗi cô đơn. Tối nay chỉ có hai chúng ta. Chạy nhanh lên. Tổng tài, nhanh nữa là vượt quá tốc độ rồi. Giấy phạt quan trọng hay Ôn tiểu thư quan trọng? Được rồi. Buông tôi ra. Tôi thật sự có chồng rồi. Chồng tôi là Lục Đình Khiếu. Chồng cô là ai? Lục Đình Khiếu. Đúng vậy. Nếu ông dám động vào tôi, anh ấy nhất định sẽ không tha cho ông đâu. Muốn nói dối thì cũng phải điều tra cho rõ ràng chứ. Lục Đình Khiếu đã có vị hôn thê rồi. Anh ấy không chỉ có vị hôn thê mà còn có một đứa con trai. Cô đừng có mơ tưởng hão huyền nữa. Tôi nói cho cô biết, Lục Đình Khiếu có thể cho cô cái gì, tôi đều có thể cho cô. Nếu cô sinh cho tôi một đứa con trai, tôi nhất định sẽ cho cô ăn sung mặc sướng. Buông ra. Tiện nhân. Cô dám cắn tôi. Hôm nay tôi nhất định sẽ cho cô lên mây. Buông tôi ra. Dừng tay. Lục tổng. Lục tổng. Lục tổng ơi, tôi sai rồi. Lục tổng, Hạo Kiếm gan người thật lớn, dám động vào người của ta. Thì ra Ôn Cẩn không lừa tôi. Khó trách Ngô Tú Nhã muốn hại cô ấy. Xem ra tôi bị lợi dụng rồi. Lục tổng, tôi thật sự không biết Ôn Cẩn là người của ngài. Là Ngô tiểu thư. Là Ngô tiểu thư bảo tôi làm vậy. Là cô ta sắp xếp tất cả. Là cô ta ép tôi đến đây. Người nói là Ngô Tú Nhã. Đúng vậy. Là Ngô tiểu thư. Là cô ta ép tôi làm vậy. Cô ta muốn tôi. Cô ta muốn phu nhân thân bại danh liệt, bị đuổi khỏi Lục thị. Đi. Em không sao chứ? Xin lỗi. Vì Tiểu Vũ, em đã chịu đựng quá nhiều rồi. Điều tra mối quan hệ giữa Hạo Kiếm và Ngô Tú Nhã. Từ ngày mai, ta không muốn nhìn thấy hắn nữa. Nóng. Nhanh lên.
Tiểu Vũ muốn ngủ với mẹ. Tiểu Vũ, mẹ ngủ rồi, con ra ngoài đi, đừng làm phiền mẹ nhé. Không, Tiểu Vũ ngoan mà, sẽ không đánh thức mẹ đâu. Vậy, Tiểu Vũ có muốn có em gái không? Muốn. Vậy ba mẹ sẽ sinh em gái cho con được không? Được. Vậy nếu con muốn ngủ với mẹ thì ba mẹ sẽ không sinh được em gái cho con nữa. Vậy tối nay con nhường mẹ cho ba. Vậy con sẽ có em gái phải không ba? Ba có lừa con bao giờ chưa? Vậy chúng ta móc ngoéo nhé. Ai nói dối là cún con. Con sắp có em gái rồi. Đi đi. Cô không sao chứ? Cảm giác thật quen thuộc, giúp tôi. Nóng quá. Đây là cô nói đấy nhé. Đừng trách tôi. Ôn Cẩn, tối qua cô đã làm gì vậy? Bỏ chạy sao? Lục tiên sinh, tối qua thật sự là hiểu lầm. Tôi bị Hạo Kiếm hạ thuốc, cho nên mới. Cô biết rõ người đó không tốt, vậy mà vẫn chọn tin tưởng hắn ta. Tôi thấy cô là cố ý thì có. Sao có thể chứ? Sao tôi có thể đem thanh bạch của mình ra làm trò đùa chứ? Tôi cũng không biết. Hạo Kiếm lại là cùng một phe với người của tập đoàn Ngô Thị. Ôn Cẩn, tôi biết cô vì Tiểu Vũ mà chịu không ít uất ức. Nếu cô muốn chấm dứt hợp tác, tôi tôn trọng cô. Tiểu Vũ, mẹ, ba nói ba sẽ sinh cho con em gái. Tiểu Vũ, em gái còn phải rất lâu nữa mới ra đời được. Vậy mẹ làm bữa sáng cho con ăn nhé. Dạ. Lục tiên sinh, có tình tiết mới, có thể nói trước cho tôi biết được không? Không phải, rõ ràng tối qua là cô. Tôi làm bữa sáng cho Tiểu Vũ trước đã. Rõ ràng là cô trước, ăn mặc xộc sạch. Tôi đã giúp cô giải vây rồi, cô còn trách tôi nữa. Chuyện của Hạo Kiếm cô không cần lo. Tôi đã bảo Trương trợ lý đi điều tra hắn ta rồi. Bằng chứng quấy rối cấp dưới đã giao cho cảnh sát rồi. Cảm ơn anh, mà hắn ta cũng đã khai là do Ngô Tú Nhã xúi giục. Tại sao Ngô Tú Nhã lại hại tôi? Chẳng lẽ là vì tôi đã về nước? Ôn Cẩn, 5 năm trước, tối ngày 18 tháng 6, cô có đến khách sạn Hoàng đế không? Không. Nếu Lục Đình Khiếu biết tôi là loại đàn bà vì tiền mà bán rẻ bản thân, anh ấy nhất định sẽ không cho tôi gặp Tiểu Vũ nữa. Dừng xe. Chuyện của chúng ta không ai biết. Nếu bị đồng nghiệp công ty thấy tôi xuống từ xe anh sẽ hiểu lầm mất. Tôi xuống xe ở đây là được rồi. Dừng xe. Cảm ơn. Đi điều tra mối quan hệ giữa Ôn Cẩn và Ngô Tú Nhã. Bên cạnh Tiểu Vũ không thể giữ người có tâm cơ sâu nặng. Thuận tiện nói với Ngô Thị, hôn ước của tôi và Ngô Tú Nhã sẽ hủy bỏ. Nếu Ngô Thị còn dám động đến người của tôi thì chúng ta không cần thiết phải hợp tác nữa. Lái xe. Vâng, tổng tài. Ôn Cẩn, tối qua cô không có chuyện gì chứ? Không có gì. Tôi có thể có chuyện gì chứ? Không sao là tốt rồi. Nghe nói Hạ phó tổng sáng sớm đã bị dẫn đi điều tra. Mọi người đều nói cô nhất định là có hậu thuẫn gì đó. Cô làm sao vậy? Không có gì. Làm việc đi. Vâng.
Alo. Cái gì? Hủy hôn ước? Không chỉ hủy hôn ước, Lục Đình Khiếu đã lên tiếng rồi, nói nếu cô còn dám động đến người của anh ta, hợp tác giữa hai nhà trực tiếp hủy bỏ. Được rồi, tôi biết rồi. Lục Đình Khiếu, không ngờ anh lại không nể tình như vậy. Ôn Cẩn, nhất định là Ôn Cẩn đã nói gì đó. Film was translated and narrated Được lắm, by M Ôn Cẩn. Media. Cô cứ đợi đấy. Dám tranh giành đàn ông với tôi Ngô Tú Nhã này, tôi sẽ cho cô đẹp mặt. Ôn Cẩn, chúng ta gặp mặt đi. Lâu rồi không gặp, không ngờ cô còn quay lại. Ngô tiểu thư, đừng diễn nữa. Tối hôm qua chẳng phải cô tính kế tôi sao? Tôi chỉ muốn biết tại sao cô lại làm như vậy. Tại sao? Tiểu Vũ là do tôi mang nặng đẻ đau 10 tháng trời. Nhưng vì sự xuất hiện của cô, Lục Đình Khiếu muốn hủy hôn ước với tôi. Tiểu Vũ gọi cô là mẹ. Cô nói xem tại sao tôi lại ra tay với cô. Cô và Lục Đình Khiếu là... Lục Đình Khiếu là ba của con tôi. Tôi không hề muốn phá hoại hai người. Tôi không hề nghĩ tới. Vậy thì cô không nên xuất hiện trong thế giới của họ, càng không nên để Lục Đình Khiếu nảy sinh tình cảm với cô. Cô tưởng cô là ai chứ? Một kẻ không biết trời cao đất dày, kẻ thứ ba. Ôn Cẩn, cô phải tránh xa ba con Lục Đình Khiếu. Không thể để Tiểu Vũ biết gia đình hạnh phúc trong lòng cậu bé là do tôi mà tan vỡ. Trả lời tôi, lá đơn xin từ chức này là ý gì? Lục Tổng, tôi chỉ cảm thấy năng lực của tôi không phù hợp với vị trí này. Tôi không muốn gây thêm phiền phức cho công ty. Tôi chưa từng nghi ngờ năng lực của cô. Tối hôm qua, đi đâu vậy? Sao không nghe máy? Cũng chẳng trả lời tin nhắn. Cô có biết Tiểu Vũ đã đợi cô cả đêm không? Thỏa thuận của chúng ta hủy bỏ đi. Tôi không thích hợp làm mẹ của Tiểu Vũ. Cô... Anh... Lục Đình Khiếu, nếu giữa chúng ta không bắt đầu như vậy thì tốt biết mấy. Lý do? Cho tôi một lý do. Tại sao lại từ chức? Tôi... Sau này tôi cũng sẽ yêu, cũng sẽ kết hôn. Tôi cũng sẽ có con của riêng mình. Tôi không thể cứ để con trai anh làm lỡ thì giờ và sức lực của tôi được. Cô nói cô muốn yêu đương rồi. Đúng. Nếu cô muốn bị cả công ty súng vào xem thì cứ ra ngoài. Nếu đây là điều cô muốn, tôi có thể chiều lòng cô. Lục Đình Khiếu là ba của con tôi. Lục Tổng, chúng ta không thể. The film was translated and narrated by M Media. Tổng tài, trong lúc tôi điều tra sâu về Ngô tiểu thư và Hạo Kiếm, đã vô tình phát hiện Ngô tiểu thư lén lút gặp phu nhân. Yên là Ngô Tú Nhã đã tìm cô ấy. Khó trách mấy hôm nay cô ấy có vẻ khác thường. Trùng hợp hơn nữa là 5 năm trước, ngày hôm sau khi mẹ phu nhân qua đời, phu nhân đã rời khỏi nước. Và hôm đó chính là ngày 19 tháng 6. Và ngay tối hôm đó,
Chính là lúc ngài và Ngô tiểu thư. Tối 18 tháng 6, mọi thứ dường như đã thay đổi. Cậu tiếp tục điều tra đi. Đặc biệt là giữa Ôn Cẩn và Ngô Tú Nhã. Có bí mật gì không thể tiết lộ không? Tôi muốn biết mọi chi tiết. Vâng, tổng tài. Sau khi tan làm, đến nhà trẻ đón Tiểu Vũ. Lục tổng, trước đây tôi đã nói rõ ý nguyện của tôi rồi. Chúng ta cần hủy bỏ. Thỏa thuận vẫn chưa chính thức hủy bỏ. Trong thời gian này, cô vẫn phải thực hiện trách nhiệm làm mẹ của Tiểu Vũ. Tôi tin cô cũng không muốn để Tiểu Vũ lủi thủi một mình ở nhà trẻ đâu. Đón Tiểu Vũ thì được, nhưng đơn xin nghỉ việc của tôi khi nào mới được duyệt? Khi đưa Tiểu Vũ về nhà, chúng ta nói chuyện tiếp. Chỉ lần này thôi, vì Tiểu Vũ. Cô giáo chào cô. Tôi là Ôn, Ngô tiểu thư. Cô lại đến đón Tiểu Vũ. Vâng, Triệu lão sư. Tiểu Vũ hôm nay ở trường ngoan không cô? Khá hoạt bát, cũng chịu chơi với các bạn khác rồi. Ôn Cẩn, cô đến đón Tiểu Vũ phải không? Xin lỗi, tôi không biết cô sẽ đến. Vị này là cô ấy à? Đúng. Ôn tiểu thư, cô chưa có con, có lẽ không hiểu được lòng dạ người mẹ như chúng tôi. Cô cứ để tôi nhìn Tiểu Vũ một chút được không? Lục Đình Khiêm bảo tôi đến. Hóa ra là con giáp thứ 13, muốn leo lên chính thất, còn muốn cướp cả con của người khác. Thật không biết xấu hổ. Triệu lão sư, cô đừng nói như vậy. Có lẽ là tôi quá nghiêm khắc với Tiểu Vũ rồi. Tiểu Vũ dường như rất thích người mẹ mới này. Ôn tiểu thư, chỉ cần cô đối xử tốt với con trai tôi, có phải là Lục phu nhân hay không, tôi đều không quan tâm. Mẹ, Tiểu Vũ nhớ mẹ lắm. Tiểu Vũ, con làm sao có thể gọi người khác là mẹ được? Vị này mới là mẹ của con. Con không cần đồ đàn bà xấu xa. Tiểu Vũ, con sao có thể nói như vậy? Cô ấy là mẹ ruột của con. Hôm nay về nhà với mẹ nhé. Cô ấy rất nhớ con. Không mẹ, mẹ có phải lại không cần con nữa rồi không? Sao mẹ lại không cần con chứ? Mẹ chính là không cần con nữa rồi. Tiểu Vũ, đợi mẹ với. Tiểu Vũ, Lục Tiểu Vũ. Tiểu Vũ, Lục Tiểu Vũ. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Sao để cô đón một đứa trẻ mà lại để lạc mất được? Tôi cũng không biết. Tôi không biết Tiểu Vũ nó lại ghét mẹ của nó đến vậy. Ý cô là Ngô Tú Nhã cũng đã đến đó sao? Tiểu Vũ đã có mẹ rồi, tại sao anh còn muốn tôi ký hợp đồng với tôi? Tại sao còn muốn tôi làm mẹ của Tiểu Vũ? Tuy cô ta là mẹ ruột của Tiểu Vũ, nhưng Tiểu Vũ chẳng qua chỉ là công cụ để cô ta gả vào hào môn thôi. Bắt nó ngâm nước lạnh, ăn đồ ăn dị ứng, tìm mọi cách để nó bị ốm. Chẳng qua chỉ muốn tôi về nhà thôi. Chuyện này sao có thể như vậy được? Lý do tôi giữ cô ta lại là vì tôi không muốn Tiểu Vũ trở thành một đứa trẻ không có mẹ. Nó căn bản không thích cô ta. Nó thích cô. Tôi đã phái tất cả mọi người đi tìm rồi. Chúng ta về trước đi. Nhỡ nó về nhà thì sao?
đã tìm thấy Tiểu Vũ chưa? Vẫn chưa. Ôn Cẩn, nó chỉ là một đứa trẻ. Nếu Tiểu Vũ xảy ra chuyện gì, tôi sẽ là người đầu tiên không tha cho cô. Ngô Tú Nhã, cô làm loạn đủ chưa hả? Lục Đình Khiếu, anh điên rồi. Là cô ta làm mất con trai của chúng ta, anh còn bênh vực cô ta. Vì cô ta mà anh đến con trai của mình cũng không quan tâm nữa phải không? Đủ rồi. Tôi ra ngoài tìm con nữa. Đình Khiếu, Tiểu Vũ, Tiểu Vũ, con đang ở đâu vậy? The film was translated Tiểu Vũ. and narrated by M Media. Tiểu Vũ, con đang ở đâu hả? Ngoài trời tối om rồi. Con rốt cuộc đang ở đâu? Mẹ đừng khóc nữa. Tiểu Vũ, con làm mẹ sợ quá. Con đi đâu vậy? Sau này không được chạy lung tung nữa, biết chưa? Mẹ, có phải mọi người đều không thích con không? Đều không muốn gặp con? Sao có thể như vậy được? Sao mẹ lại không cần con? Không thích con chứ? Vậy tại sao mẹ lại đưa con cho người phụ nữ xấu xa đó? Mẹ sai rồi. Mẹ biết mình sai rồi. Mẹ sẽ không bao giờ chưa được sự đồng ý của con mà lại đưa con cho người khác nữa. Con tha thứ cho mẹ được không? Dạ. Con không thích người phụ nữ xấu xa đó. Bà ta đối xử với con không tốt chút nào. Được rồi, mẹ sẽ nghe lời Tiểu Vũ. Nhưng mà Tiểu Vũ, sau này có chuyện gì nhất định phải nói với mẹ. Không được giống như hôm nay chạy lung tung khắp nơi nữa, biết chưa? Con biết rồi, con xin lỗi. Mẹ tha lỗi cho con. Con xem kìa, người con bẩn hết cả rồi. Mẹ đưa con đi tắm, được không? Dạ. Tiểu Vũ, Tiểu Vũ, sao nóng thế này? Tiểu Vũ, may mà cô đưa đến kịp thời. Nếu không thì phiền phức rồi. Thời gian không còn sớm nữa, tôi đưa cô về. Ôn Cẩn, thật sự là cô sao? Tôi còn tưởng mình nhận nhầm người. Thật trùng hợp. Bác sĩ Lý, cô khi nào thì từ nước ngoài trở về vậy? Hiện tại sống thế nào rồi? Tốt chứ? Khá tốt. Bác sĩ Lý, tôi lát nữa còn có việc bận. Tôi sẽ tìm ông ôn chuyện sau. Vậy, ông cứ làm việc đi. Được. Tạm biệt. Hai người quen nhau sao? Không phải anh nói đưa tôi về sao? Đi thôi. Buồn ngủ quá. Cô ấy trông có vẻ rất căng thẳng. Mời vào. Bác sĩ Lý, về Ôn Cẩn, tôi có vài chuyện muốn hỏi ông. Đứa nhỏ Ôn Cẩn này khổ lắm. Năm đó, thành tích học tập của cô ấy
trong lớp là nhất nhì. Vì để chữa bệnh cho mẹ, cô ấy đã tự bỏ học, một mình làm nhiều công việc để dành tiền phẫu thuật cho mẹ. The film Đáng was tiếc là translated and narrated by vẫn chậm M một bước. Media. Hoàn cảnh của Ôn Cẩn năm đó tệ đến vậy sao? Anh không biết sao? Cô ấy từ nhỏ đã không có cha, là mẹ cô ấy làm lụng vất vả nuôi cô ấy. Bây giờ tôi thấy cô ấy đã khổ tận cam lai rồi, trong lòng cũng thấy an ủi. Anh là chồng của cô ấy, sau này nhất định phải đối xử tốt với cô ấy hơn. Đứa nhỏ này đã chịu quá nhiều khổ cực rồi. Cảm ơn ông. Tôi sau này sẽ đối xử tốt với cô ấy. Ông là một bác sĩ tốt. Với điều kiện của Ôn Cẩn, ngay cả tiền phẫu thuật cũng không gom đủ. Vậy thì cô ấy lấy tiền đâu ra để ra nước ngoài chứ? Tiểu Vũ, mẹ đi lấy thuốc cho con, ở đây đợi mẹ nhé. Lục Tiểu Vũ, sao con có thể dùng thái độ này để nói chuyện với mẹ được? Bình thường mẹ dạy con thế nào? Mấy ngày nay không gặp, con có nhớ mẹ không? Cô không phải là mẹ của con, đồ đàn bà xấu xa. Lục Tiểu Vũ, ta mới là mẹ ruột của con. Cái con đàn bà đê tiện đó chỉ là một con tiểu tam trơ trẽn. Lát nữa gặp cô ta, nhớ từ chối mọi việc của cô ta, bảo cô ta cút đi. Con nghe thấy chưa? Con sẽ không đuổi mẹ đi đâu. Làm gì vậy? Cô buông ra. Tiểu Vũ còn nhỏ như vậy, sao cô lại ra tay nặng thế? Tiểu Vũ, không sao chứ? Ôn Cẩn, phiền cô làm rõ mọi chuyện cho tôi. Lục Tiểu Vũ là con trai ruột của tôi. Tôi đối xử với nó thế nào đều là lẽ đương nhiên. Cô bớt lo chuyện bao đồng đi. Cô chỉ là sinh ra nó thôi, nhưng cô căn bản không xứng làm mẹ của nó. Hôm nay chỉ cần tôi còn ở đây, tuyệt đối không cho phép cô động vào nó. Buông ra, đồ đàn bà đê tiện. Buông ra. Cô. Đình Khiếu, em vừa vào đã thấy Ôn Cẩn đang đánh Tiểu Vũ. Em chỉ nói cô ta vài câu thì cô ta đã đẩy em. Ba ơi, cái bà xấu xa này bắt nạt mẹ. Cô ta đang nói dối. Tiểu Vũ, ta là mẹ ruột của con mà, sao con có thể giúp người ngoài hại ta được? Đình Khiếu, là Ôn Cẩn đẩy em ngã xuống đất. Anh đã tận mắt nhìn thấy rồi mà. Ngô Tú Nhã, tôi cảnh cáo cô lần cuối, sau này không có sự đồng ý của tôi, cô không được gặp Tiểu Vũ. Nếu không thì đừng trách tôi không khách khí. Đình Khiếu, anh không thể đối xử với em như vậy. Em là mẹ ruột của Tiểu Vũ mà. Tiểu Vũ là do em mang nặng đẻ đau sinh ra. Ra ngoài. Những lời này tôi không muốn nói lần thứ hai. Tiểu Vũ, đều là mẹ không bảo vệ con tốt. Con còn đau không? The film was Mẹ, con không sao. translated and narrated by M Media. Tiểu Vũ ngoan lắm. Mẹ thật sự mong con chính là con của mẹ. Người như vậy căn bản không xứng có được đứa con trai tốt như con. Con sẽ mãi là con của mẹ. Từ nay về sau, Tiểu Vũ chỉ có một mình mẹ là mẹ thôi. Tôi muốn biết lý do năm xưa Ôn Cẩn xuất ngoại. Bà ơi, người đàn bà xấu xa đó muốn con giúp bà ta đuổi mẹ đi. Con không đồng ý. Tiểu Vũ có giỏi không? Tiểu Vũ của chúng ta thật giỏi. Lần này là Tiểu Vũ bảo vệ mẹ. Tiểu Vũ thật lợi hại. Tiểu Vũ thật giỏi. Sau này nếu có ai dám bắt nạt con cứ nói với ba. Chỉ cần ba còn ở đây, không ai dám bắt nạt con đâu. Dạ, cũng không để cái bà xấu xa đó bắt nạt mẹ nữa. Được, ba nghe lời con trai hết. Đã không thương Tiểu Vũ, người mẹ ruột như vậy không cần tồn tại.
Khoảng thời gian này, ta sẽ phái người đi cùng Tiểu Vũ. Nếu cô ta dám động đến con, ta nhất định sẽ không bỏ qua cho cô ta. Quả nhiên là giống của người đàn bà đó. Không biết điều y hệt mẹ nó. Nhưng mà, trước đây, dù Lục Đình Khiếu có ghét tôi đến mấy, cũng không thể trước mặt con cái mà đuổi tôi đi như vậy. Ôn Cẩn, nhất định là Ôn Cẩn đã nói gì đó rồi. Tôi sẽ không bỏ qua cho cô ta. Alo, giúp tôi bắt một người. Ảnh tôi sẽ gửi cho anh sau. Cái nhóc đáng yêu này chẳng phải là thích Ôn Cẩn làm mẹ sao? Tôi muốn xem thử, nếu Ôn Cẩn ở trong tay tôi. Lục Tiểu Vũ, còn dám cãi lời tôi nữa không? Cần tôi đến đón hai người không? Không sao đâu, anh bận việc, không cần đến đón chúng tôi đâu. Tôi và Tiểu Vũ có thể bắt xe về. Được, có việc gì thì gọi cho anh. Tiểu Vũ, ba hôm nay bận việc, nên đành để con và mẹ phải bắt xe về nhà rồi. Không sao đâu mẹ, chỉ cần được ở bên mẹ. Tiểu Vũ làm gì cũng vui. Đại ca, chính là người đàn bà này. Nhưng sao bà ta lại dắt theo một đứa trẻ vậy? Chủ thuê chỉ nói là bắt người đàn bà này thôi. Vậy đứa trẻ thì sao? Bắt luôn cả nó. Các người là ai? Các người muốn làm gì? Chủ nhân của chúng tôi muốn mời cô làm khách. Các người muốn làm gì? Tại sao lại đánh mẹ tôi? Đi. Thả tôi ra. Kia chẳng phải là Ôn Cẩn sao? Tổng tài, chuyện ngài bảo tôi điều tra đã có tiến triển rồi. 5 năm trước, mẹ của Ôn tiểu thư qua đời, cô ấy liền xuất ngoại. 9 tháng sau, cô ấy sinh một đứa con ở nước ngoài, nhưng không rõ cha là ai. Nhưng mà anh có biết không, đứa trẻ đó là một thai lưu. Còn thời gian sinh cụ thể có thể tra được không? Có. Theo hồ sơ lưu trữ của bệnh viện, cô ta và Ngô tiểu thư sinh cùng một ngày. Cô ta và Ngô tiểu thư còn ở cùng một bệnh viện. Sao lại có chuyện trùng hợp như vậy? Chuyện này nhất định có bẩn khúc. Chồng. Alo, xin chào. Anh là chồng của Ôn Cẩn phải không? Tôi là đồng nghiệp của cô ấy. Tôi tên là Triệu Tiểu Hoan. Tôi vừa ở cổng bệnh viện thấy cô ấy và một đứa trẻ bị người ta bắt cóc. Bọn chúng còn vứt điện thoại của cô ấy đi nữa. Không, không có. Bọn chúng đều đeo mặt nạ. Tuy nhiên, tôi đã chụp được biển số xe của chúng. Lát nữa gửi biển số xe cho tôi. Tôi sẽ cho người đi điều tra ngay. Cô cứ ở yên đó đừng đi đâu cả. Lát nữa sẽ có người đến đón cô. Giọng nói này, sao nghe quen tai thế nhỉ? Các người là ai? Tại sao lại bắt chúng tôi? Vì sao hả? Vì tiền.
Bịt miệng cô ta lại. Không được bắt nạt mẹ tôi. Nhóc con, mày cũng gan dạ đấy. Tao nói cho mày biết, tao không chỉ động vào mẹ mày, mà còn bán mày đi nữa. Cũng không biết người thuê muốn làm gì con đàn bà này nữa. Hay là để bọn tao chơi đã trước nhỉ? Đứa bé còn nhỏ, các người hãy thả nó ra. Mày còn nói thêm một câu nữa là tao bán nó ngay bây giờ. Alo, bọn tôi đã bắt người về rồi. Còn có một đứa trẻ nữa. Xử lý thế nào? Cái gì? Bắt cóc trẻ con làm gì? Lũ ngu các người. Con nhỏ này dẫn theo một đứa trẻ. Bọn tôi không tiện ra tay, nên bắt cả hai về luôn. Đứa trẻ này còn có ích cho tôi. Còn con đàn bà kia thì thưởng cho các người đấy. Chỉ cần không bỏ mạng. Muốn chơi thế nào thì chơi. Tôi xem nó dơ bẩn rồi thì còn dám tranh giành đàn ông với tôi nữa không? Tiểu Vũ, mẹ nói cho con nghe này. Lát nữa mẹ sẽ dụ bọn chúng đi chỗ khác. Con nhân lúc chúng không để ý thì chạy ngay được không? Không mẹ ơi, con muốn ở cùng mẹ. Tiểu Vũ, nghe lời mẹ, ra ngoài tìm ba cứu mẹ, được không? Vâng ạ, con nhất định sẽ tìm được ba đến cứu mẹ. Tiểu Vũ, chạy nhanh lên. Con tiện nhân này định chạy. Đuổi theo. Chúng ta phải nói cho rõ ràng. Chúng ta cứ lần lượt mà tới nhé. Người phải nhanh lên đấy. Gấp cái gì chứ? Chủ thuê đã nói rồi. Con nhỏ này giao cho chúng ta từ từ mà chơi. Lại có nói khi nào thả cô ta đâu. Các ngươi, nếu ngươi thích, lát nữa ta để dành cho ngươi. Các ngươi muốn làm gì? Ngươi nói làm gì hả? Dừng tay. Đại ca, chuyện này là sao? Chán sống. Đại ca. Ôn Cẩn, cô không sao chứ? Sao anh tới trễ vậy? Trễ một bước rồi. Ngoan, ta đưa cô về nhà. Đàn bà của Lục Đình Khiếu mà cũng dám động vào. Hai người không cần giữ lại nữa. Lục Tổng, Lục Tổng, xin ngài tha cho chúng tôi. Chúng tôi chỉ kiếm miếng cơm manh áo. Người đàn bà kia, đúng, là người đàn bà đó sai khiến chúng tôi làm. Chúng tôi không liên quan gì tới chúng tôi. Lục Tổng. Phải, chính là người đàn bà đó. Cô ta cho chúng tôi một khoản tiền lớn. Nếu không cho chúng tôi lá gan trời, cũng không dám làm chuyện này. Chúng tôi không biết thân phận chủ thuê của cô ta, chỉ biết cô ta là nữ. Đúng, tuy chúng tôi không biết cô ta trông như thế nào, nhưng chúng tôi nhớ giọng nói của cô ta. Lục Tổng hãy cho chúng tôi một cơ hội. Chúng tôi nhất định sẽ giúp ngài tìm ra cô ta. Lục Tổng, chuyện này tôi tự làm được rồi. Nhưng hôm nay các ngươi nhất định phải trả giá.
Lục tổng. Lục tổng, Ôn tiểu thư bị va đập ở phần đầu, bị chấn động não nhẹ, còn lại đều là vết thương ngoài da. Bôi thuốc là khỏi. Khoảng thời gian này nên chú ý nghỉ ngơi. Cảm ơn. Cũng may là cô ấy không sao. Nếu ta đến trễ một bước. Tổng tài, vào đi. Điều tra ra chưa? Tôi đã kiểm tra tài khoản của bọn bắt cóc. 2 ngày trước, đúng là có một khoản tiền khổng lồ được chuyển vào. Sau đó, tôi lần theo dấu vết này, tiếp tục điều tra. Anh đoán xem sao? Tôi đã tra ra rồi. Tài khoản chuyển tiền đó là của họ Ngô, một người dùng ở nước ngoài. Lại là cô ta. Xem ra quá nương tay rồi. Cho nên cô ta mới hết lần này đến lần khác chạm đến giới hạn của tôi. Hơn nữa, tên bắt cóc đó vốn dĩ chỉ muốn bắt cóc phu nhân. Cậu chủ nhỏ là bị hắn tiện thể mang đi. Cô ta muốn dùng Ôn Cẩn để khống chế Tiểu Vũ. Thông báo xuống dưới, hủy bỏ việc Lục thị hỗ trợ tài chính cho Ngô thị. Từ nay về sau, Lục thị và Ngô thị sẽ không bao giờ hợp tác nữa. Ôn Cẩn, người phụ nữ năm đó, nếu là cô thì tốt biết mấy. Tiểu Vũ và cô ấy thật sự quá giống nhau. Đi làm cho Tiểu Vũ xét nghiệm huyết thống. Tôi không tin trên đời này lại có nhiều chuyện trùng hợp như vậy. Lục tổng, ý của ngài là chờ kết quả ra rồi hãy nói. Vâng. Cô tỉnh rồi. Nếu Ôn Cẩn tiểu thư và cậu chủ nhỏ là mẹ con ruột thì Tiểu Vũ đâu? Tiểu Vũ thế nào rồi? Tiểu Vũ ở đâu? Tiểu Vũ không sao, vừa mới bị ngã, mới xử lý vết thương xong. Không sao thì tốt rồi. Ôn Cẩn, tại sao cô lại quan tâm Tiểu Vũ như vậy? Thậm chí có thể liều cả mạng sống. Con tôi ở đâu? Tôi muốn gặp con tôi. Con. Ôn tiểu thư, e rằng cô nhớ nhầm rồi. Con của cô vừa sinh ra đã không còn dấu hiệu sinh tồn. Đó là một thai lưu. Tôi chỉ không muốn nó xảy ra chuyện gì. Mẹ. Tiểu Vũ, đừng làm phiền mẹ nghỉ ngơi. Cô đã hôn mê 1 ngày rồi. Ăn chút gì đi. Bây giờ cô là bệnh nhân, để tôi đút cho cô. Cô, 2 người. Hai người cứ nói chuyện, tôi ra ngoài trước. Chuyện gì vậy? Đứa bé này là
Chuyện gì vậy? Chỉ là tổng tài đến thăm hỏi nhân viên thôi. Không phải. Đây là mẹ của Tiểu Vũ, kia là ba của Tiểu Vũ. Đừng giả vờ nữa, con trai cô đã thừa nhận rồi. Tôi đã nói mà. Giọng nói gọi điện cho cô hôm đó, sao nghe quen tai lắm. Ôn tổng giám, giỏi lắm nha. Ngay cả đóa hoa lạnh lùng như tổng tài cũng bị cô hái được. Cô đừng nói bậy nữa, chẳng có chuyện gì cả. Còn cô, sao cô lại đột nhiên đến đây vậy? Nghe nói cô nhập viện, nên tôi đặc biệt đến thăm cô. Thật ra ôn tổng giám, tôi đến đây đặc biệt để cảm ơn cô. Nếu không có cô, tôi e rằng đã bị Hạo Kiếm, tên lưu manh đó giở trò rồi. Hơn nữa, cô còn giúp tôi đóng viện phí cho mẹ tôi. Dừng lại đã, cô nói gì mà viện phí? Chẳng phải sao? Tiền phẫu thuật của mẹ tôi đột nhiên được đóng đủ. Hơn nữa cả phẫu thuật cũng đã xong rồi. Tôi cứ tưởng là cô. Tôi không hề hay biết. Tuy không phải tôi đóng tiền, nhưng biết đâu là người nào đó ái mộ cô, không nỡ thấy cô vất vả, nên âm thầm bảo vệ cô chăng? Kết quả giám định huyết thống của cậu chủ và ôn tiểu thư đã có rồi. ADN trùng khớp 99%, xác nhận là mẹ con. Quả nhiên không nằm ngoài dự đoán của tôi. Ngô Tú Nhã, cô đã bày ra một ván cờ thật lớn. Vậy nên tiểu thiếu gia là con của ngài và phu nhân. Vậy đêm đó 5 năm trước, hai người. Vậy đêm đó 5 năm trước, căn bản không phải Ngô Tú Nhã, mà là Ôn Cẩn. Hôm đó tôi đến bệnh viện thăm mẹ, tình cờ gặp bọn họ bắt cóc cô. Hú hồn. Khi tôi nhặt được điện thoại của cô, tổng tài vừa đúng lúc gọi điện tìm cô. Cô không biết đâu. Lúc đó, phản ứng của anh ấy khi nghe nói cô bị bắt cóc, bây giờ nghĩ lại, đúng là sến súa quá. Anh ấy sẽ lo lắng cho tôi sao? Mẹ, lúc mẹ ngất xỉu, ba rất lo cho mẹ đấy. Con chưa bao giờ thấy ba căng thẳng như vậy. Ôn Cẩn, đồ sao chổi nhà cô tự mình ở bên ngoài ve vãn đàn ông khắp nơi thì thôi đi, còn liên lụy Tiểu Vũ cùng chịu chung. Tôi, đồ đàn bà này, giữa ban ngày ban mặt phát điên cái gì? Cô là cái thá gì mà dám đẩy tôi? Cô biết tôi là ai không? Tôi mặc kệ cô là ai. Cô vừa vào đã ra tay, chính là cô sai. Hôm nay có tôi ở đây, cô đừng nghĩ đến chuyện động vào ôn tổng giám. Đúng là ngưu tầm ngưu mã tầm mã. Hôm nay tôi lười so đo với các người. Ôn Cẩn, trả con trai lại cho tôi. Hôm nay tôi nhất định phải đưa nó đi. Con không đi với người phụ nữ xấu xa. Lục Tiểu Vũ, đi với mẹ. Con không đi với người phụ nữ xấu xa. Lục Tiểu Vũ, mới được bao lâu chứ? Con đã học hư theo người này rồi. Có ai nói chuyện với mẹ ruột như con không? Ôn Cẩn, người rốt cuộc muốn hại con trai ta đến mức nào? Trả nó lại cho ta. Ta không thể để nó bị ngươi liên lụy nữa. Ngươi buông nó ra. Ngô Tú Nhã, ngươi có bị bệnh không vậy? Ngươi có gì thì nhắm vào ta. Ngươi dựa vào cái gì mà bắt nạt Tiểu Vũ? Nó là con trai của ta. Đây là sự thật không thể thay đổi. Ta khuyên ngươi nên biết điều một chút, tránh xa con trai ta ra. Mẹ, ngươi có tư cách gì mà làm mẹ của Tiểu Vũ? Ngươi, một thứ đồ bỏ đi, cho tiền là ngủ. Ngươi có tư cách gì mà nói ta? Ngươi, đi theo ta. Tiểu Vũ, ngươi, buông Tiểu Vũ ra. Ngươi nắm Tiểu Vũ như vậy, Tiểu Vũ rất đau. Tiểu Vũ bị thương, ngươi không biết sao? Liên quan gì đến ngươi? Ta sẽ đưa nó đi xử lý vết thương. Nhưng bây giờ, ngươi cút đi cho ta. Chỉ cần Tiểu Vũ ở bên cạnh ta. Lục Đình Khiếu, dù ngươi có ghét ta đến đâu, ngươi cũng không thể làm gì được ta. Ngươi buông Tiểu Vũ ra. Ta nói cho ngươi biết, chỉ cần ta còn sống một ngày, ta tuyệt đối sẽ không để ngươi mang Tiểu Vũ đi. Được lắm Ôn Cẩn, tốt nhất là nhớ kỹ cho ta. Ngươi, Ngô Tú Nhã. Ôn Cẩn, ngươi mà cũng đòi tranh con với ta. Ta thấy ngươi đúng là chán sống rồi. Ngươi,
Ngô Tú Nhã, ở đây là bệnh viện. Người phát điên cái gì vậy? Người không sao chứ? Đình Khiếu, sao anh có thể đối xử với tôi như vậy? Là cô ta suýt hại con trai chúng ta. Tại sao còn bênh vực cô ta? Ôn Cẩn bị bắt cóc. Ta thấy ngươi rõ hơn ai hết. Ta hỏi ngươi một câu cuối cùng. Ngươi rốt cuộc có phải mẹ ruột của Tiểu Vũ không? Đình Khiếu, anh nói gì vậy? Tiểu Vũ là tôi mang nặng đẻ đau. Vậy sao? Vậy thì ngươi xem cho rõ. Đây là cái gì? Ngươi tự mở ra mà xem cho kỹ. Tốt nhất là cho ta một lời giải thích hợp lý. Không. Không thể nào. Tiểu Vũ là do ta sinh ra. Nó là con trai của ta. Vẫn chưa chịu thừa nhận sao? Giấy xét nghiệm huyết thống viết rõ ràng rành mạch. Mẹ ruột của Tiểu Vũ là Ôn Cẩn. Cái gì? Tiểu Vũ là con của ta. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Đúng thì đã sao? Loại người như ngươi cũng xứng sinh ra con trai của hắn sao? Lục Tiểu Vũ nó chỉ có thể là con của ta và Đình Khiếu. Mẹ con sợ. Vậy nên năm đó bác sĩ nói ta thai lưu là ngươi. Chính là ta. Ngươi làm gì được ta? Năm đó nếu không phải là ta, ngươi còn không có cơ hội sinh nó ra. Năm đó nếu ngươi chịu cưới ta, ta cũng sẽ không lấy thai lưu thay thế con của cô ta. Lục Đình Khiếu, rõ ràng anh đều tin tưởng Lục Tiểu Vũ là con trai của tôi rồi. Tại sao anh cứ không chịu cưới tôi chứ? Bởi vì cô không xứng. Người đâu? Tôi không muốn nhìn thấy cô ta nữa. Đình Khiếu, anh không thể đối xử với em như vậy. Em làm vậy đều là vì anh. Tiểu Vũ, con là con của ta. Con là con của mẹ. Tiểu Vũ, mẹ xin lỗi con. Bao nhiêu năm qua đã để con chịu nhiều uất ức. Tiểu Vũ, mẹ hứa với con, từ nay về sau mẹ sẽ không bao giờ để con rời xa mẹ nữa. Mẹ sẽ dùng phần đời còn lại của mẹ, dùng tất cả của mẹ để bù đắp cho con những năm qua sự ấm áp và tình yêu đã mất. Được không? Mẹ, thì ra mẹ thật sự là mẹ của con. Từ nay về sau, Tiểu Vũ chỉ có mẹ là mẹ thôi. Ôn Cẩn, tôi chính thức cầu hôn cô. Gả cho anh ấy đi. Mẹ mau đồng ý với ba đi. Gả cho anh được không? Lục Đình Khiếu, sau này xin được chỉ giáo nhiều hơn.